Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ review con bàn phím này nha. Aco 3068 Silent Bluetooth 5.0 nha. Thì mình sơ đây chính là thông số của sản phẩm. Sản xuất năm 2020, xuất xứ Trung Quốc. Thương hiệu Aco cũng là một thương hiệu khá nổi tiếng trong giới bàn phím. Thì đây không phải là L full size nha. Thì nó bỏ qua hàng phím S với bỏ qua hàng number. Thì cái bên ngoài của cái hộp thì nó sẽ như thế này. Mình mua tại XG nha. Đây. Sẽ mở hộp ra. Cái hộp này có một cái nắp. Nắp mở ra. Đây chính là cái hộp. Nó ngang như vậy. Bên trong này chính là vô phím của chúng ta. Đây là một cuốn sách hướng dẫn nhiều những thứ cơ bản thôi, như là thay thế các phím F bằng phím Fn cộng. Thật ra thì mình cũng đã xài rồi, mà tại mình chưa review nên mình bỏ vô lại để cho các bạn biết là bên trong cái hộp thì khi mở ra nó sẽ có những gì thôi. Thì cuốn sách này cũng đã đọc qua rồi. Các bạn khi mua chú ý phải đọc cuốn sổ này nha, tại vì bàn phím này thì nó thu gom lại thì nó phải có những cái tổ hợp phím để thay thế cho những cái phím bị mất đi, đúng không? Thì mình sẽ bỏ qua cuốn sổ một bên nha. Thì đây chúng ta trước khi đến với nó thì mình sẽ lấy cái hộp ra. Đây chính là một cái hộp trên. Thì mở ra thì bên trong sẽ bao gồm một cổng dây sạc nha. Thì nó sẽ có cái đầu chống nhiễu nè, đặc biệt là cái đầu rắc USB á, mã vàng nha các bạn. Thì một con bàn phím với giá là 1,4 triệu thì đây có vẻ là này hiển nhiên nè. Vậy thì nhìn khá chắc chắn nha, có đầu chống nhiễu khá tốt. Bên trong này có gì? Một dụng cụ để lấy cái cáp này các bạn, để một bên. Cứng quá. Sẽ đóng đầu cái này lại, sẽ mở đầu này ra. Chính là những cái cáp này của mình nha. Thì cũng khá nhiều đó, cho các bạn có thể tự nhiên custom theo ý thích của mình. Không còn gì nha các bạn. Đây mình sẽ đến với nhân vật chính là phím của chúng ta. Đây chỉ là con phím ta. Thì nó có một cái nắp nhựa để mình có thể đắp lại, hạn chế bụi khi không sử dụng nha. Thì mình đây là một điểm cộng cho hãng, mình lắp cái này. Đây là con phím của chúng ta. Đây. Thì ở đây nó sẽ có một chỗ nâng lên nha các bạn. Bàn phím này thì nó sử dụng cổng sạc là cổng sạc USB Type-C nha. Đây là cổng sạc của tương lai mà. Ở phía sau thì có logo và năm bảo hành của XG nha. Mình mua cái này thì bảo hành 1 năm, là nút bật tắt on off để bật chế độ Bluetooth nha. Mình chọn cái cáp là Orin, là nó có khất với lại sẽ không phát ra tiếng lớn, nó tương đương với lại cái cáp Brown. Thì đeo bàn phím nhỏ thích hợp cho các bạn thích di chuyển. Trọng lượng của con này thì cũng không quá nặng đâu, lúc mình đem cân thì khoảng 800g. Mình thấy cầm cũng khá chắc tay các bạn. Bên hông thì nó được làm nguyên khối nha, khá là chắc chắn luôn. Con này đặc biệt là con này cũng có đèn nha các bạn. Nếu mà mở đèn thì các bạn cắm dây hoặc là bạn bật Bluetooth
Bluetooth lên, các bạn chọn tổ hợp phím FNL đó. Đây mà phím mình khá buồn là tại vì con này là sử dụng chất liệu nhựa PPT chứ không phải là nhựa kia nên không thể xuyên led được nha. Nhưng mà nó cũng có khá nhiều chế độ á. Các bạn chọn FNL led đó. Đây các bạn có thể chỉnh tốc độ nhanh chậm của cái đèn này nữa, là các bạn chọn FN phím xuống là nó sẽ chậm lại, phím lên là nó sẽ nhanh. Có đâu, phím xuống là nó tối xuống, còn phím lên là sáng lên, còn chậm nhanh thì là phím qua lại á. Mình nhầm, qua trái thì sẽ chậm lại nè, qua phải thì sẽ nhanh lên nè. Thì nhìn chung thì nó, nếu mà nó cũng có khá nhiều chế độ cho các bạn thoải mái. Tuy nó không xuyên led nhưng để nhìn được trong đêm thì cũng khá tốt rồi. Ok, thì rồi khi mình chọn con phím này thì mình đã quyết định đánh đổi giữa vẻ ngoài hào nhoáng và chất lượng của phím keycap nha. Thì đây là keycap double shot. Nếu cho các bạn nào không biết thì double shot là nó sẽ làm cho cái mực này nó được in sâu hơn vào trong cái phím này hơn nha. Thì nó sẽ giúp cho cái này rất khó bị bay màu nha. Mình sẽ đổi cho bạn xem đây. Thì đây chính là orange nha các bạn. Đây chính là cái card của nó nè. Đây, đây. Rất là chắc chắn tại vì nhựa PPT mà. Làm gì không cô? Rồi nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách kết nối Bluetooth nha. Để mình lấy laptop mình vào. Đây, thì mình hiện tại đang sử dụng con Acer Swift 3 RS313 nha. Mình cũng có làm một clip review về con này trên kênh của mình. Đây, con này xài khá ổn nha. Kết hợp con này làm con gọn nhẹ, kết hợp với một cái bàn phím layout nhỏ gọn như vậy thì nó thích hợp cho ai mà thích đi lại di chuyển như mình nha. Thì mình cảm thấy là một combo rất là tuyệt nha. Thì giờ đó, để kết nối Bluetooth á, các bạn sẽ mở Bluetooth lên, mở nút Bluetooth đây lên, rồi sau đó các bạn chọn tổ hợp phím FN. Có 4 cái, nó cái Bluetooth này nó có thể kết nối được 4 thiết bị là RTI nha. Thì giờ mình sẽ chọn, mình sẽ bật Bluetooth của cái máy mình lên nha. Cài đặt nè, mình sẽ mở thiết bị. Thì tại vì mình đã sử dụng nên nó đã tự kết nối sẵn nha. Giờ mình sẽ chọn một cái nó khác, là mình sẽ chọn FNE nha. Không, chọn add thiết bị mới nè, Bluetooth FNE nè. Thì cái máy mình nó đã tìm thấy nè, ACO 3068 BT1 nè. Các bạn chọn connecting. Thì tới khi mà cái đèn này á, lúc các bạn mới bật thì nó sẽ chớp, mà tới khi mà nó không còn chớp nữa nghĩa là đã kết nối được. Bạn chọn đôi connected đó, như vậy đã thành công nha các bạn.
test thử luôn. Nhưng mà sau khi một thời gian sử dụng khoảng 4 tháng thì mình cảm thấy là cái kết nối Bluetooth này có vẻ là nó khá tệ nha. Lâu lâu mình bấm thì nó bị chạy một vàng như vậy luôn, mặc dù mình chỉ chạm nhẹ một cái thôi, mình cũng chả biết nữa. Khi mình sử dụng phần mềm Visual Studio này, thì mình cảm thấy nó hơi bị lắc, nghĩa là nó bấm khá chậm, ra phím khá chậm nha. Nghĩa là mình bấm như vậy thì chút nó mới ra được, thường nó như vậy. Nhưng mà nếu mà mình có một bài lớn khoảng tầm 200-300 dòng thì nó sẽ có hiện tượng như vậy, mình cũng không biết nữa. Nhưng mà nhìn chung thì bình thường vẫn khá tốt, chỉ có lâu lâu này nó bị lúp phím nữa, nghe nó bị nhấn chữ chạy luôn, mình cảm thấy hơi khá là khó chịu nha. Thì giờ mình sẽ cho các bạn nghe thử âm thanh của bàn phím này nha. Thì mình đánh máy cũng dở lắm nha, mình thử cho các bạn coi đó. Thôi mình cũng kết thúc video đây nha. Chắc các bạn cũng đã có cái nhìn sơ lược về con bàn phím này nha. Theo trải nghiệm của mình thì là mình chấm là 8/10 nha. Tại vì cái nối Bluetooth có thể hơi bị đắt một xíu nhưng mà nó khá tốt rồi. Với mức giá 1,4 triệu thì mình không thể đòi hỏi quá nhiều thứ. Xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.